Khi chúng ta bắt đầu phát triển các thuật toán học tăng cường vào cuối tuần này, bạn sẽ thấy rằng có một đại lượng quan trọng mà các thuật toán học tăng cường sẽ cố gắng tính toán, và đó được gọi là hàm giá trị trạng thái hành động. Hãy xem xét hàm này là gì. Hàm giá trị trạng thái hành động là một hàm thường được ký hiệu bằng chữ cái in hoa quy và là một hàm của trạng thái mà bạn có thể ở đó, cũng như hành động bạn có thể chọn thực hiện trong trạng thái đó, và quy sẽ đưa ra một con số bằng giá trị trả về nếu bạn bắt đầu ở trạng thái S đó và thực hiện hành động A chỉ một lần, và sau khi thực hiện hành động A một lần, bạn sẽ hành xử tối ưu sau đó. Vì vậy, sau đó, bạn thực hiện bất kỳ hành động nào sẽ dẫn đến giá trị trả về cao nhất có thể. Bây giờ, bạn có thể nghĩ rằng, có một điều gì đó hơi lạ về định nghĩa này, bởi vì làm sao chúng ta biết hành vi tối ưu là gì? Và nếu chúng ta biết hành vi tối ưu là gì, nếu chúng ta đã biết hành động tốt nhất để thực hiện trong mọi trạng thái, tại sao chúng ta vẫn cần tính quy? Bởi vì chúng ta đã có chính sách tối ưu. Vì vậy, tôi muốn thừa nhận rằng có một điều gì đó hơi lạ về định nghĩa này. Ẩn như có một cái gì đó hơi vòng vo về định nghĩa này. Nhưng hãy yên tâm, khi chúng ta xem xét các thuật toán học tăng cường cụ thể sau này, chúng ta sẽ giải quyết định nghĩa hơi vòng vo này, và chúng ta sẽ tìm ra cách tính hàm quy ngay cả trước khi chúng ta đưa ra chính sách tối ưu. Nhưng bạn sẽ thấy điều đó trong một video sau. Vì vậy, đừng lo lắng về điều này bây giờ. Hãy xem một ví dụ. Trước đây chúng ta đã thấy rằng đây là một chính sách khá tốt. Đi bên trái từ các trạng thái 2, 3 và 4, và đi bên phải từ trạng thái 5. Hóa ra đây thực sự là chính sách tối ưu cho ứng dụng Mars Rover khi hệ số chiết khấu gamma là 0,5. Vì vậy, quy của SA sẽ bằng tổng giá trị trả về nếu bạn bắt đầu từ trạng thái S, thực hiện hành động A, và sau đó hành xử tối ưu sau đó, có nghĩa là thực hiện các hành động theo chính sách được hiển thị ở đây. Hãy tìm hiểu quy là gì cho một vài trạng thái khác nhau. Hãy xem xét, chẳng hạn, quy của trạng thái 2 và điều gì xảy ra nếu chúng ta thực hiện hành động đi bên phải. Chà, nếu bạn đang ở trạng thái 2 và bạn đi bên phải, thì bạn sẽ đến trạng thái 3. Và sau đó, nếu bạn hành xử tối ưu, bạn sẽ đi bên trái từ trạng thái 3, và sau đó đi bên trái từ trạng thái 2, và cuối cùng bạn nhận được phần thưởng là 100. Trong trường hợp này, phần thưởng bạn nhận được sẽ là 0 từ trạng thái 2, 0 khi bạn đến trạng thái 3, 0 khi bạn quay lại trạng thái 2, và sau đó 100 khi bạn cuối cùng đến trạng thái kết thúc 1. Và do đó, giá trị trả về sẽ là 0 cộng 0,5 nhân với số đó cộng 0,5 bình phương nhân với số đó cộng 0,5 lập phương nhân 100. Và kết quả này là 12,5. Vì vậy, quy của trạng thái 2 của việc đi bên phải bằng 12,5. Lưu ý rằng điều này không đưa ra phán xét nào về việc đi bên phải là một ý tưởng hay không. Thực ra không phải là một ý tưởng hay khi từ trạng thái 2 đi bên phải, nhưng nó chỉ báo cáo chung thực giá trị trả về nếu bạn thực hiện hành động A và sau đó hành xử tối ưu. Đây là một ví dụ khác. Nếu bạn đang ở trạng thái 2 và bạn đi bên trái, thì chuỗi phần thưởng bạn nhận được sẽ là 0 khi bạn ở trạng thái 2, tiếp theo là 100. Và vì vậy, giá trị trả về là 0 cộng 0,5 nhân 100 và bằng 50. Để viết ra các giá trị của QSA trong sơ đồ này, tôi sẽ viết 12,5 ở đây bên phải để biểu thị rằng đây là quy của trạng thái 2 đi bên phải. Và sau đó khi tôi viết một số 50 nhỏ ở đây bên trái để biểu thị rằng đây là quy của trạng thái 2 và đi bên trái. Chỉ cần lấy thêm một ví dụ nữa, điều gì xảy ra nếu chúng ta đang ở trạng thái 4 và chúng ta quyết định đi bên trái? Chà, nếu bạn đang ở trạng thái 4 và bạn đi bên trái, bạn nhận được phần thưởng 0, và sau đó bạn thực hiện hành động bên trái ở đây. Vì vậy, không một lần nữa, thực hiện hành động bên trái ở đây, 0, và sau đó 100. Vì vậy, quy của 4 bên trái dẫn đến phần thưởng 0. Bởi vì hành động đầu tiên là bên trái, và sau đó bởi vì chúng ta tuân theo chính sách tối ưu sau đó, bạn nhận được phần thưởng 0, 0, 100.
Và vì vậy, giá trị trả về là 0 cộng 0,5 nhân với số đó cộng 0,5 bình phương nhân với số đó cộng 0,5 lập phương nhân với số đó. Do đó bằng 12,5. Vì vậy, Q4 bên trái là 12,5. Tôi sẽ viết điều này ở đây là 12,5. Và hóa ra nếu bạn thực hiện bài tập này cho tất cả các trạng thái khác và tất cả các hành động khác, bạn sẽ kết thúc với việc đây là Q của SA cho các trạng thái khác nhau và các hành động khác nhau. Và cuối cùng, ở trạng thái kết thúc, chả không quan trọng bạn làm gì, bạn chỉ nhận được phần thưởng cuối cùng đó 100 hoặc 40. Vì vậy, tôi chỉ viết ra những phần thưởng cuối cùng đó ở đây. Vì vậy, đây là Q cho mọi trạng thái 1 đến 6, và cho hai hành động bên trái và hành động bên phải. Bởi vì hàm giá trị trạng thái hành động hầu như luôn được ký hiệu bằng chữ cái Q, nên đây cũng thường được gọi là hàm Q. Các thuật ngữ hàm Q và hàm giá trị trạng thái hành động được sử dụng thay thế cho nhau. Nó cho bạn biết giá trị trả về của bạn là gì, hoặc thực sự giá trị là gì. Việc thực hiện hành động A và trạng thái S và sau đó hành xử tối ưu sau đó tốt đến mức nào. Bây giờ hóa ra là một khi bạn có thể tính toán hàm Q, điều này cũng sẽ cho bạn một cách để chọn hành động. Đây là chính sách và giá trị trả về, và đây là các giá trị Q của SA từ slide trước. Bạn nhận thấy một điều thú vị khi bạn nhìn vào các trạng thái khác nhau, đó là nếu bạn lấy trạng thái 2, thực hiện hành động bên trái dẫn đến giá trị Q, hoặc giá trị trạng thái hành động là 50. Thực ra đó là giá trị trả về tốt nhất có thể mà bạn có thể nhận được từ trạng thái đó. Ở trạng thái 3, Q cho hành động bên trái cũng mang lại cho bạn giá trị trả về cao hơn đó. Ở trạng thái 4, hành động bên trái mang lại cho bạn giá trị trả về mà bạn muốn. Và ở trạng thái 5, thực ra hành động đi bên phải mang lại cho bạn giá trị trả về cao hơn, đó là 20. Vì vậy, hóa ra giá trị trả về tốt nhất có thể từ bất kỳ trạng thái S nào là giá trị lớn nhất của Q, tối đa hóa trên A. Chỉ để đảm bảo điều này rõ ràng, những gì tôi đang nói là, chẳng hạn, trạng thái 4 có Q của trạng thái 4 bên trái là 12,5. Và Q của trạng thái 4 bên phải hóa ra là 10. Và giá trị lớn hơn trong hai giá trị này là 12,5 là giá trị trả về tốt nhất có thể từ trạng thái 4 đó. Nói cách khác, giá trị trả về cao nhất mà bạn có thể hy vọng nhận được từ trạng thái 4 là 12,5. Và thực ra đó là số lớn hơn trong hai số này, 12,5 và 10. Và hơn nữa, nếu bạn muốn xe tự hành sao hỏa của mình có được giá trị trả về là 12,5 thay vì, chẳng hạn, F10, thì hành động bạn nên thực hiện là hành động A mang lại cho bạn giá trị Q lớn hơn. Vì vậy, hành động tốt nhất có thể trong trạng thái S là hành động A thực sự tối đa hóa Q. Vì vậy, điều này có thể cho bạn một gợi ý về lý do tại sao việc tính toán Q của SA là một phần quan trọng của thuật toán học tăng cường mà chúng ta sẽ xây dựng sau này. Cụ thể, nếu bạn có một cách tính Q của SA cho mọi trạng thái và mọi hành động, thì khi bạn ở một trạng thái S nào đó, tất cả những gì bạn phải làm là xem xét các hành động A khác nhau và chọn hành động A tối đa hóa Q của SA. Và vì vậy, P của S có thể chỉ cần chọn hành động A cho giá trị lớn nhất của Q của SA, và đó sẽ là một hành động tốt. Trên thực tế, nó sẽ là hành động tối ưu. Một trực giác khác về lý do tại sao điều này có ý nghĩa là Q được trả về nếu bạn bắt đầu ở trạng thái S và thực hiện hành động A, và sau đó hành xử tối ưu sau đó. Vì vậy, để kiếm được tổng giá trị trả về lớn nhất có thể, điều bạn thực sự muốn là thực hiện hành động A dẫn đến tổng giá trị trả về lớn nhất. Đó là lý do tại sao, nếu chúng ta có một cách tính Q của SA cho mọi trạng thái, thì việc thực hiện hành động A tối đa hóa giá trị trả về trong những trường hợp này có vẻ như là hành động tốt nhất để thực hiện trong trạng thái đó. Mặc dù đây không phải là điều bạn cần biết cho khóa học này, tôi cũng muốn đề cập rằng nếu bạn tìm kiếm trực tuyến hoặc xem tài liệu về học tăng cường, đôi khi bạn cũng thấy hàm Q này được viết là Q sao thay vì Q, và hàm Q này đôi khi còn được gọi là hàm Q tối ưu. Những thuật ngữ này chỉ đề cập đến hàm Q chính xác như chúng ta đã định nghĩa.
Vì vậy, nếu bạn xem tài liệu học tăng cường và đọc về quy sao hoặc hàm quy tối ưu, điều đó chỉ có nghĩa là hàm giá trị trạng thái hành động mà chúng ta đã nói đến. Nhưng đối với mục đích của khóa học này, bạn không cần phải lo lắng về điều này. Vì vậy, để tóm tắt lại, nếu bạn có thể tính toán quy của SA cho mọi trạng thái và mọi hành động, thì điều đó cho chúng ta một cách tốt để tính toán chính sách tối ưu P của S. Vì vậy, đó là hàm giá trị trạng thái hành động hoặc hàm quy. Chúng ta sẽ nói sau về cách đưa ra một thuật toán để tính toán chúng, bất chấp khía cạnh hơi vòng vo của định nghĩa hàm quy. Nhưng trước tiên, hãy xem xét trong video tiếp theo một số ví dụ cụ thể về các giá trị Q, SA này thực sự trông như